Yêu là cưới. Tường và Quang Bảo chào đón quý vị đến với chương trình Yêu là cưới. Quý vị thân mến, mỗi lần đến với chương trình của chúng ta thì chúng ta sẽ được lần lượt gặp gỡ các cặp đôi, được lắng nghe những câu chuyện của họ và đặc biệt là sự chuẩn bị của họ cho ngày trọng đại nhất của đời mình, đó chính là ngày cưới. Thì hôm nay mở đầu chương trình thì cho phép em được hỏi chị câu nhá, là theo chị á thì chị nghĩ rằng là trong tình yêu á, đã yêu nhau rồi thì có nhất thiết là phải cưới nhau không, hay chỉ cần yêu nhau thôi vậy là đủ rồi? Câu hỏi này của Bảo cũng rất là thú vị. Tại vì cái này phải tùy theo cái quan điểm của từng người. Có những cặp đôi họ nghĩ rằng là quan trọng nhất là yêu. Và đặc biệt là trong giới nghệ sĩ của mình thì Tường đã gặp rất nhiều người chị bạn khuyên Tường là cưới làm cái gì, yêu là sống với nhau thôi. Nhưng thật ra có những gia đình thì họ rất quan trọng cái đám cưới. Còn yêu cũng chỉ gọi là bồ thôi, người yêu thôi. Coi như là chị là phải cưới, phải chính thức, phải cưới, phải có hôn nhân. Ủa bạn Bảo có bạn gái không hợp tuổi hay sao vậy? Dạ không, em có các bạn gửi thư về fanpage chương trình để mà hỏi vậy thôi. Cho nên lấy ra em hỏi chị. Thế thì ngày hôm nay chúng ta một lần nữa sẽ gặp gỡ các cặp đôi và tiếp tục lắng nghe câu chuyện của họ các bạn nha. Thì vui cũng có mà buồn cũng có, chia tay thì cũng có 2-3 lần. Lì cực kỳ luôn. Dạ anh có gan không? Có gan ngày qua. Nói em thật sự rất là lo lắng cho anh. Và bây giờ xin mời cặp đôi đầu tiên. Nè, giới thiệu với Bảo là hai bạn này quen nữa. Vậy hả? Sao chị đem người quen chương trình hoài vậy? Tại cái mặt chị cũ á nên là ai chị cũng quen hết trơn á. Chào hai em. Dạ em xin tự giới thiệu là em là Nguyễn Ngọc Hiếu và năm nay 30 tuổi. Đây là bạn gái của em ạ. Em là Thí Diễm, em đến từ Bình Dương, em 29 tuổi. Hai bạn thì không có lạ gì với các Tường nữa rồi đúng không? Cho chị hỏi lại cái là mình tham gia bạn muốn hẹn hò tới nay là bao lâu rồi? Dạ tụi em quay lúc đó là tháng 11 năm 2016. Chào cả mọi người. Em tên là Nguyễn Thị Diễm, năm nay em 27 tuổi. Em là Nguyễn Ngọc Hiếu, năm nay 28 tuổi và đến từ Bình Định rồi. Nếu như hai bạn là đồng ý thì mình bao lâu mình tiến tới hôn nhân được con trai? Em thì có 1 năm hay 1 năm rưỡi cũng được chị. Chúc mừng các bạn. Lo cho em lắm á, thật á. Buổi mà gặp mặt đầu tiên đây là quay số cuối cùng rồi. Ra là trời rất là tối luôn. Giờ là mưa tầm tã nên bữa sau bị bệnh. Ra mà anh không xin số điện thoại em mà chắc về hai người không biết sao liên lạc luôn. Bữa đó em làm cũng ra sớm hơn ảnh. Ngồi chờ mà cái người ra mà nói không nổi luôn á. Anh thấy anh cũng sợ sao ngồi cái nói vậy thôi đi về sớm. Trên đường về thì anh thôi em chạy trước đi, anh ghé mua cái này cái anh chạy từ sau. Sau hơi anh nói nè em nhớ về uống thuốc đầy đủ. Là ghé vô mua thuốc á hả? Đó đầu cảm động. Thấy anh này là người biết quan tâm. Là mới ngày đầu là cảm động liền luôn rồi. Còn Em thì cũng rất vui vì cái lúc đó em làm ra hơi muộn. Mà Diễm bữa đó đi tập huấn nên về sớm hơn. Thì cô ấy đợi em từ cái lúc mà 3:30 cho tới 5:30 ngồi quán phơ đợi á. Để thấy cô ấy mà đang đâu mà đừng ngồi đợi em cái hơn 2 tiếng hồ nữa. Nên là thấy cảm động. Có lần em thật sự rất là lo lắng cho anh. Chỗ anh qua nhà em có 30 phút thôi mà em chờ gần 1 tiếng đồng hồ. Tại bình thường em không bao giờ gọi điện cho anh đâu. Anh phải là người chủ động cho em. Lúc đó em linh cảm sao em gọi gần 10 mấy cuộc không nghe. Nên là tự em lấy xe đi. Từ đó giờ em chưa qua chỗ anh nên không biết anh ở chỗ nào luôn. trời đất ơi, quen nhau một thời gian mà cũng vô tâm dữ vậy. Cuối cùng là tại sao hôm đó gọi anh không nghe máy? Là ảnh vô tiệm sửa xe. Xong ảnh ra cái bị rớt điện thoại hôm đó. Ảnh qua gần tới nhà em, ảnh móc điện thoại ra tính gọi cho em. Nhớ là mất tiêu. Nhưng mà lúc đó là bạn thật sự có lo lắng cho em đi đường mà em không biết phải làm sao luôn á. Nghĩ là không biết ta đang ở đâu, liên lạc cũng không được. Coi như là 1 năm đi qua với nhau rồi. Thế thì các bạn có kỷ niệm vui buồn gì trong vòng 1 năm vừa qua không? Chắc là phải có chứ nhỉ? Thì vui cũng có mà buồn cũng có. Chia tay thì cũng phải 2-3 lần. Hả? Ủa sao vậy? Sao chia tay vậy em? Có 2-3 lần hả? Thì cũng giận hờn vui vơi thôi. Ai là người nói chia tay? Dạ em cũng là người nói. Chia tay nhỏ thì là ảnh cứ hay quên điện thoại á, mà đi đá banh hay gì á, cái về quên gọi em. Coi như là vô tâm. Có không? Bạn có vô tâm không? Dạ không đâu ạ. Vì cái lúc mà em đi làm về á, cái điện thoại hết pin thì em thay đồ em đi đá banh luôn, quên gọi. Để cái lúc về rồi xong em mới gọi thì không nghe máy. Rồi sao? Rồi lúc đó không nghe máy rồi làm gì? Thì em gọi 5 số cuộc gì á mới chịu nghe. Mà nhắn tin thì không nhắn lại. Gì để qua điện thoại thôi mà chia tay hả? Không giận. Ai giận hả? Mỗi lần giận nhau là giận nhau bao nhiêu lâu? Bình thường thì giận 1 ngày thôi mà có một lần thì giận cả tuần đó. Cái đó lần nào mà giận cả tuần? Lý do gì? Lúc đầu mới quen thì anh đã hứa là đúng 1 năm, cuối 27
là mình sẽ tiến tới hôn nhân. Lúc đó em mới bàn bạc với anh là bây giờ có gì chắc chắn với em không. Coi như là có hứa trước rồi, cho nên là tới gần 1 năm rồi bắt đầu là nhắc lại. Đầu á thì gia đình Diễm á, nói là phải có nhà cửa ổn định trong này, thì em thấy em chưa có thể có điều kiện đó nên là em im lặng. Thì lúc đó là Diễm giận em và chia tay em. Em hứa là 1 năm, tại sao không cưới mà phải tới 2018 mới cưới? Rồi nhưng mà bây giờ 1 năm rồi chưa có nhà cửa thì tính 5 rưỡi sau có kịp. Không, cái đó thì lúc đó thì em với Diễm có bàn lại rồi. Gia đình gái khó lắm chị ơi. Khó là Khó làm làm sao sao? cụ thể? Tại vì em qua mặt á là em qua em gặp chở đi ăn uống hoặc là đi chơi rồi á là khó chịu lắm. Kiểu như là không đồng ý. Có xin không? Dạ em xin chứ. Em xin nhưng mà cứ thì mẹ Diễm lúc đầu thì không có thoải mái, không có ưa. Không ưa em là lý do tại sao không ưa em? Tại vì em ở xe rồi đó nên là lúc đầu khó lắm. Mà Diễm nói em là cố gắng lên. Có nản chí không? Dạ không chị, mưa dầm tắm lâu mà chị. Coi như là ba mẹ thì coi như là miệng nói không đồng ý thôi, nhưng mà đi thì vẫn cho đi. Chứ có bao giờ mà có cái hành động đó gọi là ngăn cấm một cách triệt để không? Thì cũng có bữa qua chở em đi nhưng mà không nói hết, xong rồi cái đi rồi cái ba điện thoại. Ba hỏi sao mà ba mẹ thấy không được nhưng mà con cứ vẫn tiếp tục. Cái em nói thì ba cứ tin tưởng con. Xong rồi cúp máy cái em mới nhắn một tin nhắn thật dài cho ba. Em nói là cái người con chọn là con đã xem tìm hiểu kỹ, con mới chọn là người mà có thể cho con hạnh phúc, là người có ý chí trong công việc để phát triển sau này. Sướng thì con hưởng, mà khổ thì con chịu. Em nhắn cho ba em vậy hả? Vậy Cô đó. này cũng mạnh mẽ không ra. Cũng phải mình phải tự thuyết phục trong gia đình mình trước mà mới tạo được cái niềm tin cho anh. Sau cái lần chia tay đó thì khoảng cỡ 1 tuần là Diễm có gọi điện cho em, là lúc mà 30 tháng 4 á, là Diễm họ nói em là qua xin bố mẹ cho về ngồi nhà em chơi. Mặc dù hai người vẫn đang giận nhau nhưng mà em nói bây giờ anh cứ dẫn em đi chơi một lần cho nó thoải mái tâm trạng hết đi, hai đứa rồi xong rồi sau đó quyết định luôn. Em nói giờ muốn đi thì qua xin nhà em thì cũng hơi khó. Em nói vậy anh cứ giờ anh có gan không? Có gan thì qua. Em nói rồi anh sẽ qua. Đúng Rồi có qua không? Dạ có ạ. Khi mà qua xin á thì gia đình bạn gái làm sao cho đi được, nhưng mà lúc đó thì em trai mặt luôn, qua xin luôn. Là em vô gặp ai? Em xin gặp ai? Đầu tiên em gặp mẹ em xin thì mẹ nói là cái đó phải hỏi chú. Chú mới quyết định được. Bữa đó là ngày dỗ, em ngồi em đợi bố khoảng cỡ nửa tiếng thì bố ra nói, thì nói khoảng cỡ 20 phút mới cho Diễm đi. Lúc đó thuyết phục sao mà cho Diễm đi được? Thì em thuyết phục bố Diễm là nói là chú cho con dẫn Diễm về ngồi đó để thăm gia đình con. Thứ hai là muốn cho Diễm đi du lịch một thời gian, tại vì trong công việc nhiều lúc nó áp lực. Là chú đồng ý liền hay là chú không đồng, đầu tiên phản ứng của chú là chú như thế ngầu nào? lưỡng lự một chút xíu chú cho đi. Hứa nhiều điều chắc chắn sao mới cho đi. Lúc đó hứa gì em? Trời, hứa mà đâu có giấy cam kết gì đâu có giấy trắng mực đen gì đâu mà cho đi luôn, gan quá vậy. Dạ lúc đầu á thì phải cho bé Út đi theo em. Mẹ Diễm nói phải cho bé Út đi theo. Chừng sau tới cái ngày mà tụi em đi á thì tự nhiên bé Út không đòi đi nữa, ở nhà luôn. Là cuối cùng vẫn đi được hai đứa. Dạ. Rồi khi ra ngoài quê thì gặp ai trong gia đình của em? Có, gia đình em đầy đủ đó, vì bố mẹ em rất thoải mái, dễ chịu. Nên em mà chọn ở đâu, cưới ở đâu là bố mẹ em đồng ý hết. Tại vì bố mẹ em nó có nói với em là hạnh phúc cho con lấy, còn bố mẹ sống với con một thời gian thôi chứ không có sống với con cả đời. Coi như bước đầu là thấy thuận tiện về mặt hai gia đình này đúng không? Một gia đình thì cho đi, một gia đình thì cũng ủng hộ chuyện tình yêu của con cái. Rồi Như vậy thì tại sao còn cái biến cố gì nữa không? Như vậy thì tại sao không cưới sớm theo ý định của bên nhà gái? Nếu như mà một người khác á, không có sức chịu đựng mà không yêu cô ấy á thì người ta chạy lâu rồi. nãy thấy nói tốt không mà Chịu chỉ có đựng lì gì? thôi mà sao chịu đựng Còn gì? cái gì giấu giếm đây nè, chịu đựng gì? Em không có giấu gì hết. Tại vì á bạn gái không bao giờ gọi cho em phải người gọi trước. Dù chuyện gì vậy em phải người gọi trước. Không bao giờ vậy. Nói chung là hình như là bên đây cũng có hơi trên cơ của anh này chút xíu. Nhưng mà chị nói thiệt, phụ nữ mình cũng lâu lâu mình thí dụ thật sự mình có lỗi thì mình phải xin lỗi chứ. Đôi lúc mình cũng xuống một xíu cho cái hạnh phúc cho anh cảm thấy là anh cũng có giá trị chút xíu. Không, chứ bình thường mình để trong bụng không, mình không nói ra là nhiều khi mình lại thiệt thòi á. Ai là cái người đề ra là mình phải đám cưới, em là người chủ động chứ anh không có chủ động với em chuyện đó hả? Ảnh gì lúc nào cũng nói là thương em thôi, nhưng mà em nói là thương á, thì phải đi đến hôn nhân. Tại vì em cũng có một lần á, là coi như chuẩn bị hôn nhân rồi. Ủa chuẩn bị hồi nào? Là cũng năm 2015 em chuẩn bị hôn nhân nhưng mà là bạn trai trước đó. dạ.
Rồi nhưng sao? mà có như là chuyện gần tới hôn nhân thì xảy ra nhiều chuyện nên là hủy cái niềm tin của ba mẹ em đặt cho em rất là nhiều, nên là sau lần đó thì em cảm thấy là có lỗi với ba mẹ, nên là lần này á, em chọn thì nói một lần nữa nhờ ba mẹ tin con lần nữa. Em có chia sẻ điều đó với bạn trai của em không? Thì lúc đầu thì em cũng có nói với anh. Lúc đó bạn có bị áp lực không? Tại vì một người con gái mà từng đi qua một cái vết thương như vậy rồi, bạn nghĩ như thế nào? Mỗi con người đều có một cái quá khứ khác nhau, nên là em chỉ có biết hiện tại thôi, còn quá khứ như thế nào em không có tính tới. Người phụ nữ để cho em biết điều đó thì người ta tôn trọng mình rồi, nên là mình không có quan tâm đến cái quá khứ của họ nữa, đỡ cái đó đỡ cho hai đứa nó thoải mái hơn. Có những điểm nào em không hài lòng về Diễm không? Lì cực kỳ luôn. Biết là em với Diễm đang là tranh cãi một vấn đề, nhưng mà biết Diễm sai nhưng mà không bao giờ xin lỗi, mà cứ làm lơ luôn, mà cũng không chịu nói chuyện luôn. Rốt cuộc em phải ngồi đi xin lỗi. Như là bướng luôn á hả? Tật gì cũng là em xin lỗi hết. Trời ơi. Tại vì nói chuyện sao anh cũng không nói qua em luôn. Em ăn hiếp ảnh phải không? Nhưng mà nếu em sai thì em sao không xin lỗi? Tại vì lúc đó em cảm nhận em không có sai. Hôm trước là cãi nhau như vậy thì im lặng, hôm sau em tự cảm nhận mình thôi chuyện nó không đến nổi, hai đứa tự nhiên quê. Chứ còn em là chưa bao giờ xin lỗi ảnh hết. Chưa. Rồi còn Diễm, còn em thì Diễm có cái gì không hài lòng về người bạn trai của mình không? Anh thì một người rất là hoàn hảo, như tin mạng hay nên nói là một người mà không hút thuốc, không rượu chè, không gái, công việc ổn định, biết nấu ăn. Hỏi tên đời này còn không? Cái em nói ủa người mình đang quen còn vậy sao mình không biết nắm bắt, không biết tôn trọng. Chết rồi chị, tự nhiên em thấy không có cái nào mà không có hết trơn á. Thôi em là bỏ đi nha, bỏ. Nhưng bây giờ chị hỏi nè, bây giờ là hai bạn đã có ngồi với nhau để mà tính cái chuyện hôn nhân, chuyện ngày cưới chưa? Em sẽ cuối năm sau. Cuối năm sau, của 2018. Sao dời nữa? Dời lại so với gia đình là khoảng nửa năm. Lý do là sao dời nữa? Tại vì giờ một vấn đề á là mẹ em đang đâu. Thứ hai á vì giờ này á thì kinh tế của em kiểu như là đang bấp bênh á, nên là em muốn là em không cần nhờ vô gia đình, em muốn tự tay em lo cho cuộc sống của em. Nhưng mà bạn gái có chịu đợi em không? Sau cái đợt cãi nhau 30 tháng 4 đó thì đã có thương lượng lại. Mà ba mẹ em có đồng ý không? Thì cũng lâu lâu cũng hỏi lại, nói từ từ. Nhưng mà cũng phải làm cho ba mẹ an lòng chứ, tại vì cũng đã một lần rồi đúng không? Cho nên là lần này thì cái gì nó cũng phải chắc chắn rõ ràng. Rồi có bao giờ mà bạn qua nói chuyện với lại ba mẹ của Diễm một cách trực tiếp là sẽ xin cưới chưa? Dạ chưa, tại vì bố mẹ của Diễm thì cũng đã biết em quen Diễm rồi, cũng tính tới mà tương lai về sau. Tại vì bạn gái Diễm là đã bị một lần như vậy rồi, thì gia đình Diễm tâm lý mà ba mẹ nào cũng thương con gái hết, là sẽ lo lắng không biết phập phồng, biết anh này anh hứa nữa dời nữa là tới đó là anh có cưới hay không, đúng không Diễm? Dạ đó là cũng một nỗi lo sợ của em á. Tại vì mình đâu biết tương lai chuyện gì sẽ xảy ra. Đúng nữa. Rồi. Nhưng mà bây giờ người bạn trai của mình đang gặp có những cái khó khăn như vậy thì mình sẽ giải quyết những vấn đề như thế nào? Em cũng có định hướng rồi. Bây giờ cả hai cùng chung tay để xây dựng chứ không phải là phụ thuộc vào mình ảnh. Em cũng có chuẩn bị cho bản thân em riêng. Lúc đó thì em có hai người hỗ trợ với nhau để làm. Coi như là biết có khó khăn đó. Nhưng mà ở đằng Nam em có còn có băn khoăn lo lắng gì cái ngày hôn nhân của cái năm sau hay không? Điều lo lắng lớn nhất của em là nhà trong này. Qua cái đợt 30 tháng 4 đó, em với Diễm mới thư nói là khi mà hai đứa có cưới nhau thì chúng ta thuê nhà ở một căn nhà ở ngoài, sống một thời gian, sau đó hai đứa cố gắng sẽ mua nhà trong này sau. Nhưng mà cái điều này bạn đã thuyết phục được gia đình của Diễm chưa? Gia đình của Diễm đã đồng ý như vậy chưa? Đây là mới sự tính toán của hai người. Nhưng nếu mà gia đình không đồng ý rồi thì sao? Không, ba mẹ vẫn tôn trọng cái quyết định của con gái. Thật ra bà thấy như thế này, cái ngôi nhà nó chỉ là hiện hữu về mặt vật chất thôi. Cái quan trọng lớn nhất trong một cái mối tình á, của một cuộc hôn nhân á, đó là cái mái ấm. Nó thuộc về mặt tinh thần nhiều hơn. Nhưng nếu như các bạn thật sự là các bạn tin tưởng với nhau, yêu nhau thì Bảo nghĩ là cái chuyện mà hai bạn có nhà là cái chuyện mà chắc chắn sẽ có được. Thì bây giờ nhân chương trình đây chị nghĩ là em phải nên có một cái lời hứa hay là gửi đến gia đình của Diễm để người ta yên tâm, để cho con gái người ta chờ em vì em trễ hẹn rồi. Vậy là em nghĩ là khi mà có một cái lời nói gì đó ở đây sẽ làm cái động lực để mà giúp cho các bạn sẽ cố gắng đạt được cái chuyện đó nhanh nhất có thể. Con xin hứa là cuối năm 2018 con sẽ đem tới cho Diễm một hạnh phúc. Con sẽ cố gắng làm được điều đó. Con xin cảm ơn. Con cũng xin hứa với ba mẹ là đây là hạnh phúc con chọn. Thì con sẽ cố gắng vun đắp và xây dựng một hạnh phúc để ba mẹ không phải buồn lòng vì con. Và con xin hứa với ba mẹ của anh Hiếu là nếu mà tính hôn nhân với anh thì sẽ là một người vợ không để hai bác phải buồn phiền hay là
Lo lắng. Trời ơi, mình phải chắc chắn. Chắc chắn chứ, đừng có nếu. Ở giờ này mà còn nếu nữa hả? Thì dù sao em cũng một lần nên là cảm giác cũng còn lo sợ. Diễm vẫn còn một cái sự lo lắng trong lòng. Vậy thì em phải làm sao để cho bạn gái yên tâm. Và cái sự chờ đợi của người ta phải có cái giá trị. Chờ đợi để được hạnh phúc. Anh hứa là anh sẽ cố gắng làm tất cả để được mang đến được hạnh phúc cho em. Cố gắng lên nha. Và thông qua chương trình này anh có một món quà để tặng em. Trời ơi, luôn luôn được nhận quà, thích quá. Yeah. Khó khăn cũng đang cố gắng cùng nhau vượt qua. Khó lắm, nội đeo chiếc lắc là cũng thấy khó khăn nữa. Cuộc sống còn muôn vàn những khó khăn nha hai bạn. Yeah. Không sao hết, cái gì nó cũng phải có khó khăn lúc đầu. Này bây giờ bà Mai đã lỡ làm mai mối cho người ta rồi thì bây giờ là giúp người ta nữa đi chị Tường. Một năm sắp tới là còn rất nhiều những cái khó khăn và thử thách dành cho hai bạn. Và Tường cũng như là Quang Bảo mong rằng hai bạn sẽ cố gắng vượt qua những thử thách đó. Và chúc hai bạn sẽ có được một cái ngày đám cưới thật là viên mãn, thật là hạnh phúc. Cố gắng lên nha. Đây một bó hoa của bạn. Rồi trước khi mà chia tay chương trình thì mời các bạn sẽ cùng bước đây một chút xíu để chúng ta sẽ có một cái phần quà dành riêng cho hai bạn nhé. Xin mời. Và bây giờ thì chương trình sẽ có một trong những phần quà sau đây sẽ gửi tặng cho hai bạn. Tùy theo mình may mắn và trúng được phần quà nào nhé. Thứ nhất, đó là một cặp nhẫn cưới của Hưng Phát USA trị giá 18 triệu đồng. Thứ nhì sẽ là một suất chụp ảnh cưới trị giá 16 triệu đồng tại áo cưới Milan. Cái kế tiếp cũng là một phần quà của Hưng Phát USA trị giá 3 triệu đồng. Và kế tiếp nữa là một cái thẻ xem phim tại hệ thống rạp Cinebox 212 Lý Chính Thắng trị giá 1 triệu đồng. Và cuối cùng là một vài cái bình uống sữa. Bây giờ mời hai bạn. Cố lên. Yeah. Hả? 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 Nhưng mà Bảo nghĩ là ngày hôm nay cái điều quan trọng không phải là cái giá trị món quà mà các bạn nhận được, mà đó chính là cái giá trị tinh thần mà các bạn đã có được trong ngày hôm nay, đúng không? Mà hy vọng rằng qua chương trình thì các bạn đã có thêm được động lực để mà cố gắng cho tình yêu của mình. Chúc cho tình yêu của các bạn sẽ mãi mãi luôn đẹp như thế này. Em thì là cô gái ăn mặc phong cách so với anh này thì hai lúa lắm. Mà anh tức quá, anh là đập cái điện thoại một cái em chìm luôn. Sẽ tìm một cái cách nào đó tổ chức đám cưới luôn. Mặc dù là gia đình không cho phép, mẹ không khó nhưng mẹ cũng không dễ. Và ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với cặp đôi thứ hai. Xin mời. Mời hai em ngồi. Xin mời hai bạn. Xin chào chị Cát Tường, chào Quang Bảo cũng như là các bạn khán giả ở trong phim trường ngày hôm nay. Thì mình tên là Phi Bằng, năm nay là 30 tuổi, hiện đang là IT ở bên quận 2. Người kế bên Bằng đây là bạn gái hay còn gọi là Gấu. Gấu. Là Gấu. Xin mời bạn giới thiệu về mình. Dạ, em xin chào chị Cát Tường và anh Quang Bảo và xin chào mọi khán giả. Em tên là Hồng Vân, năm nay em 31 tuổi, em làm kế toán. Em là gặp chị lần nào chưa? Dạ chưa, em Chưa, nhưng mà em là rồi đúng không? Dạ, 19 tháng 11 năm ngoái thì em có tham gia chương trình Bạn Muốn Hẹn Đó, Hò. chị nhớ mà. Vậy luôn đó hả? Nhớ. Con tên là Phi Bằng, năm nay 29 tuổi. Chúc mừng sự ồn quá. Bạn nữ ở bên Bạn Muốn Hẹn Hò là quen nhau được tới ngày 7 tháng 12. Nhớ luôn hả? Sau đó đến ngày 18 tháng 12 thì ngày hôm đó em mới gặp được Gấu của em hiện tại. Rồi đây là một bạn trai hết sức là kỹ tính. Như là nhớ chính xác. từng ngày nào gặp bạn gái cũ kia, rồi ngày nào là gặp bạn gái là Gấu hiện nay. Em cũng quen bạn của Gấu trước. Đó là bạn của em, nhưng mà cũng là bạn của anh Bằng, nhưng mà kết bạn trên Facebook. Bạn nó nói là anh ơi anh có muốn thoát ế không? Cái Bằng mới nói là muốn chứ. Cái xong rồi bạn nó nói là em sẽ giới thiệu cho anh bạn của em, hẹn ngồi đi uống cà phê. Thì lúc đó là em nghĩ là giống như là hai người đó là bạn bồ với nhau nên mình uống chơi nó đỡ ngại thôi. Nhưng mà tới thì ai ngờ cả ba người lần đầu tiên mới gặp nhau. Cái ấn tượng đầu tiên hai người gặp nhau là như thế nào? Em nói thiệt với chị á, là ấn tượng đầu tiên không có gì hết trơn á.
rất là bình thường luôn. Thấy cái hai người không ai nói chuyện hết á, mình không thấy lạ trong người. Cái em thấy cũng tội thương thương. Em thì là một cô gái cũng hơi xì tin, có nghĩa lúc đó ăn mặc phong cách so với anh này thì hai lú lắm. Chị nghĩ sao mà thời buổi bây giờ mà 30 mấy tuổi mà áo thun, quần tây rồi thêm cái áo khoác mà trời thì nóng, thêm cái mang cái đôi dép mà dép sandal á, em nhìn vô là thấy đã gì buổi tối thì nhìn mặt thư sinh, nó giống như là mới học đại học cái gì đó. Không chị ơi, coi như là cái bộ đó là cái bộ đẹp nhất của em rồi đó. trời ơi. Người ta cũng có cố gắng rồi, nhưng mà như hai bạn chia sẻ nãy giờ, hai bạn chia sẻ nãy giờ là không hai đồng điệu. không được. Hai bạn chia sẻ nãy giờ là hai bạn đang không có ấn tượng lần đầu tiên với nhau như thế nào. Tôi chưa có được kiểm chứng, thì ngày hôm nay là hình như là bạn của các bạn đang có mặt ở đây để tôi hỏi bạn đó coi như thế nào. Có không? Bạn đang ở đây đúng không? Rồi, xin mời bạn. Chào chị Cát Tường với là chào anh. Em tên là Diệp. Ủa mà sao em không quen luôn đi rồi em giới thiệu cho người khác làm chi vậy? Không phải đó chị, tại vì cái này nếu mà em quan lẽ khác, còn ví dụ mà em đã xác định em giới thiệu cho bạn bè thì nó khác đó chị. Ủa mà sao tự nhiên cứ giới thiệu bạn bè tốt dữ vậy trời? Rồi lúc đó ra ngồi chứng kiến là em ngồi đó rồi em cảm thấy làm sao? Nói chung là lần đầu gặp cũng không ấn tượng gì, cho nên mỗi người làm mỗi việc. Rồi mấy lần sau là ta hẹn hò rồi em có đi chung nữa không? Từ lần đó thôi, còn mấy lần sau là em chỉ qua tin nhắn em hỏi han thôi, chứ còn em không có tham gia nữa. Rồi nhưng mà cái lúc mà em gặp ra rồi gặp ảnh em có sao xuyến gì không? Dạ không, bình thường. Là thấy mai mối là đúng á hả? Là sau bữa đó là có gọi tính là hẹn hò không? Chưa đúng không? Em nghĩ là chưa. Cái tật của em hay tò mò tìm hiểu lắm. Vô cái tường của bạn Diệp tìm thì lúc đó mới gửi tin nhắn qua để kết bạn. Thì lúc đầu em chỉ nghĩ là chắc là bằng quen với Diệp cho nên bằng muốn tìm hiểu về cô bạn đó. Cái cũng nhưng mà khi mà vô chat nói chuyện thì chẳng thấy bằng hỏi gì về cái người bạn đó, mà cứ hỏi về mình xong rồi cái tự nhiên ngồi mình nói chuyện, cái quan tâm rồi bắt đầu kể chuyện về cuộc sống. Ví dụ giờ kỷ niệm cái ngày quen nhau đi thì mình sẽ lấy cụ thể là cái ngày nào là cái ngày hôm đó là ngày 26 Tết. Thì hôm đó em mặc cái váy nó hơi ngắn mà lại nó ôm á, cái em ngồi một bên, nhưng mà vừa bận ngồi một bên nhưng em không có nhìn ai hết á, thì ảnh sợ chạy ổ gạo dịch á, thì em tưng lên thì sợ rớt á, cái ảnh lấy cái tay em á, ảnh bắt quàng vô, thì lúc đầu lúc mà ảnh cầm cái tay em mà quàng vô á, thì tự nhiên cái tim em nó đập phanh. có rung động, có nghĩa là cái mặt của em lúc đó chị chưa tưởng tượng, có nghĩa là ai mà nhìn thấy chắc là ngượng ngùng mà nó đỏ giống như là lần đầu tiên mới yêu vậy đó. Cái 5 phút sau bạn thấy ngại cái tim mình đi đập cái loạn xạo của em. Trời, 5 phút sau mới ngại lên hả? Có nghĩa là không, có nghĩa là lúc đó nó ngại ngùng rồi, nhưng mà cái tôi không ngủ được, tự nhiên thao thức cái nhớ là cái kiểu hồi nãy tự nhiên không có ngủ được. Cái là lúc đó em cảm thấy là mình bắt đầu thích. nắm tay đầu tiên rồi. Bạn này nhớ rõ lắm. Bây giờ bạn có nhớ cái nụ hôn đầu tiên là cái ngày nào không? Tôi mới nể đó. Bạn nhớ không? Cái nụ hôn đầu tiên á là ngày 9 âm. Hả? Ủa sao nhớ ngày âm không vậy? Tại ngày dương tôi không nhớ. Tại cái lúc đến Tết mà, Tết người ta phải tính ngày âm. Thì cái mùng 1 Tết á thì là em đi chơi với một bạn của em, thì nhỏ bạn đã có gia đình và có con, thì nó kêu lấy chồng đi Vân, lấy chồng có nhiều cái thú vị và vui lắm chứ để gì cho ba mẹ lo. Cái em bây giờ mới gọi điện cho anh này nói chuyện vu vơ, xong nó kêu là anh hay là hai đứa mình cưới nhau đi. Ai nói? Em. Mùng 1 Tết? Dạ, mùng 1 Tết. Trời ơi, coi như là gặp nhau ngày mười mấy tháng 12, 18 dạ, 18 tháng 12. 18 tháng 12 cho đến Tết năm nay là hình như Tết sớm đúng không? Là ngay giữa tháng 1 là mới quen nhau chưa đường tháng nữa mà ngay mùng 1 Tết mà hỏi người ta một câu vậy á hả? Đó là cái ngẫu hứng thôi, em chỉ hỏi thôi, nhưng mà ai ngờ anh kêu cưới thì cưới. Cái em kêu thì lúc đầu có thể là mình chưa có tình cảm, nhưng thì cứ cưới đây thì chúng ta sẽ tìm hiểu, thay vì là những mối tình trước là chúng ta quen lâu nhưng mà cuối cùng không có đến đích. Thì bây giờ mình thử một lần coi thử. Cái em kêu vậy thôi anh cứ về nói ba mẹ đi, em sẽ nói với ba mẹ em. Xong nhưng mà em về em thưa ba mẹ mình thiệt luôn. Dạ. Bên nhà có phản đối gì không? Lúc thì ba mẹ kêu là thì tùy con thôi, bởi vì cái đó là tự con chọn. Anh bạn cũng nói chuyện với gia đình thì cũng ok. Thì lấy cái ngày 14 tháng 5 là ngày cưới. Khi mà bạn cưới tự nhiên bắt đầu hai đứa có nhiều chuyện để nói lắm. Muốn làm gì đó. Thì không có lúc đó anh kêu chị thôi ngày mùng 9 anh ra nhà em nha, coi như là vừa nói chuyện và vừa cho biết mặt luôn. Thì cái cảm xúc mà xa nhau á, bắt đầu nhớ nhau nhiều lắm. Ngồi tưởng tượng ra chắc mình gặp ảnh chắc mình cũng sẽ hôn hay là thể hiện tình cảm gì đó. Nhưng mà khi đang tới ngoài giữa đường á, không ai dám làm gì hết, ngượng. Ủa là nãy giờ kể câu chuyện là chưa có hôn luôn á hả?
Thì khi mà về phòng rồi á thì ảnh ôm em, cái ảnh hai đứa hôn nhau. Lúc đó là tình bắt đầu nụ hôn đầu tiên của hai đứa. Trời đất ơi. Lúc đó có đỏ mặt rồi điện có chạy chứ. Lúc đó luôn mà cái mặt cái anh này sao anh làm cái kỳ vậy. Nhưng mà không, cái này chắc là đợi tới lúc cưới xong mới cho hôn luôn á. Nhưng mà ở đây nó có một cái điều nó hơi bị trật, nó hơi bị tréo tréo chút xíu, có nghĩa là người ta phải hôn nhau, yêu nhau rồi người ta phải cảm giác là thấy hợp nhau người ta mới về nhà hỏi gia đình. Còn lần này là em bị ngược, có nghĩa là em hỏi gia đình, em hứng lên, đúng rồi, hỏi gia đình rồi lúc đó em mới hôn. Rồi có khi nào rồi bây giờ vài bữa nữa rồi em hứng rồi em không cưới nữa không, hay là em chia tay không? Gia đình bên em cũng đã ra ngoài nhà để nói chuyện với gia đình của của gấu em rồi. Thì dự kiến là sẽ tháng 2 âm năm sau. Ủa nãy mới nói tháng 5 rồi sao giờ lố luôn rồi? Thì lúc đầu là không có nói gì hết. Nhưng mà khi mà vô thành phố xong á, em thấy còn 2 tháng rưỡi nữa mà chẳng thấy bên nhà anh Bằng qua. Thì em mới hỏi ảnh, nhưng mà ảnh cứ nói là không sao. Nhưng mà cái một hôm cuối tuần thì em với hẹn nhỏ bạn đi uống cà phê có anh Bằng nữa. Thì cứ đang nói chuyện bình thường vui vẻ lắm. Thì nhỏ bạn đó vô tình với hỏi là ủa mà hai người tính sao rồi, sắp đến mà sao còn chưa thấy chuẩn bị gì hết. Thì giống như là đến cái ngày đám cưới là ngày 5 tháng 5 năm ngoái, tháng 2017 ấy đúng không? Thì lúc đó ảnh mới nói ra thì thật bố mẹ vô tình đi coi ngày là nói là cái năm nay em bị tam tai không có hợp nên phải dời lại ngày năm sau. Ủa mà người nhân vật chính không biết? Dạ đúng rồi, em không biết gì, có nghĩa hôm đó em mới biết cho nên em mới bị sốc. Mà lúc em sốc mà em ngồi em nói nhiều lắm, bởi vì em là cái gì mà biết sâu á, trời ơi nói nhiều, nó quá trời. Ở đây em không có sốc mà em vẫn nói nhiều mà. Vì vậy tính em không thích nói nhiều mà chị. Em không cho anh giải thích. Em có ngồi em cứ bắt em ép buộc ảnh vào con đường mà anh tức quá anh lại đập cái điện thoại một cái em im luôn. Có đập điện thoại nữa hả? Không phải đâu, tại vì lúc đó đang cầm cái điện thoại trên tay đang lướt Facebook mà bạn nó cứ nói hoài cái em tính gõ nhẹ cái cho nó có cái âm thanh để không có cãi nhau nữa, nhưng mà lỡ tay cái nó bể luôn cái màn bể luôn hả? Cái âm thanh này nó đắt giá quá. Nhưng mà tại vì sao mà bây giờ em với gia đình em là coi đổi cái ngày cưới mà anh không cho nhân vật chính biết? Phải nói biết. Lúc đầu á em dự định là em sẽ tìm một cái cách nào đó cho đến ngày 14 tháng 5 là sẽ tổ chức đám cưới luôn. Mặc dù là gia đình không cho phép, nhưng mà chưa kịp làm gì hết thì nó đã bị bại lộ rồi. Tới lúc đó thì Vân mới giận. Lần đó em với Gấu cãi nhau cũng lớn lắm, rồi giận nhau cũng một tuần, hơn một tuần. Giận một tuần, nhưng mà khi mà đi về xong có nghe giận nhau thì mỗi ai mà nay nấy về. Bởi vì thật sự là lúc đó là đã hai bên gia đình đã quyết định ngày rồi, cũng thông báo với họ hàng hết rồi, mà bây giờ đùng một cái như vậy thì mình phải có cách nói làm sao cho người ta hợp lý, bởi vì đám cưới mà đâu phải hôm nay nó ngày này ngày mai rồi kia được. Cho nên cái cú sốc của em là em bị hơi sốc thôi, nhưng mà khi mà bình tĩnh lại thì em biết cách, bắt đầu em dàn xếp lại là nói với ba mẹ em và họ hàng em như vậy. Bây giờ là dời lại khi nào? Hiện tại là sẽ dời lại tới tháng 2 âm năm sau, tức là qua Tết 2018. Thì cũng coi như là thời gian đó là mình tìm hiểu là đủ là vừa. Nhưng mà chị thấy thời gian hai bạn tìm hiểu thì cũng hơi ngắn. Rồi em có nghĩ rồi em chắc chắn em muốn lấy anh chưa? Chắc chắn chứ. Bởi vì thứ nhất là ảnh hay quan tâm nè, yêu thương nè, chiều chuộng em. Rồi mỗi lần em buồn á thì anh có nhiều cách để làm cho mình vui. Nhưng mà đó là hai người đang yêu nhau bồ bịch nó khác, mà để tiến tới hôn nhân thì nó khác. Khi mình đã xác định cưới thì mình cũng hiểu được là hai đứa đã trải qua giai đoạn như thế nào. Thì mình cũng sẽ biết là mình tính cách mình như vậy thì mình có thể sửa đổi để hòa nhịp vào nhau. Hiện tại cái lo lắng nhất của em với Gấu em á là cũng là về kinh tế. Thì thật sự ra em á thích chụp hình cưới là chụp ngoại cảnh, chụp cảnh biển. Còn Gấu á thì thích nhất là những cái váy thời trang, giống như những cái mẫu váy của chị Harry Won vậy đó. Ban đầu thì cũng có cãi nhau vụ đó, nhưng mà sau này em mới suy nghĩ lại, bỏ cái suy nghĩ đó đi, lấy cái tiền đó cho Gấu thuê cái kiểu áo mà Gấu thích. Hai người lấy nhau thì sẽ ra riêng hay là sẽ làm dâu? Lúc đầu mà định cưới á, thì ba mẹ của anh Bằng á nói là cho hai đứa ra riêng. Thứ nhất là để thoải mái, thứ hai là ở chung thì bình thường người ta kêu mẹ chồng nàng dâu mà. Nhưng mà với em á thì em thấy á, ba mẹ đã già thì sức khỏe cũng không có thể nào tốt, mà ảnh là con trai một nữa mà lại đi ra ngoài á thì thật sự em cũng không có làm được. Cái em mới kêu với ảnh á là thôi cứ ở chung. Cái lo lắng nhất của em sau khi kết hôn á là giữa Gấu với mẹ không khó nhưng mẹ cũng không dễ. Tức là mẹ có rất là nhiều cái chuẩn, ví dụ như là ăn uống hay là cách ăn mặc hay là cách cư xử hay là từng cái lời nói. Thì theo như em nghĩ
chỉ có những cái buổi cơm gia đình vào buổi tối thì lúc đó cả nhà mới ngồi chung với nhau, chia sẻ với nhau thì lúc đó sẽ hiểu nhau thêm. Gấu á, thì có cái tật là hỏi nhây, còn một cái tật nữa mà em sợ lắm luôn là cãi nhau. Khi mà cãi nhau á, tới một cái ngưỡng là em phải đi ra ngoài, tại vì nếu mà ở đó thì chắc bể thêm cái điện thoại nữa. Ở đây có mặt rất là nhiều người. Nếu mà để mong muốn đối phương có một cái thay đổi gì đó, hay là mình đang còn lo lắng hay một cái bí mật gì đó của mình, thì mình có thể chia sẻ. Thật sự ra thì anh mong là những lúc mà chúng ta giận nhau hay là có những cái thăng trầm ở trong cuộc sống, những cái vui buồn trong công việc thì hãy chia sẻ cho nhau nghe để rút ra kinh nghiệm và cái cách để giải quyết vấn đề. Đến với chương trình này thì Bằng cũng có một món quà nhỏ muốn tặng cho Vân, là một bài hát. Khi em bước đến bao nhiêu muộn phiền trong anh biến tan, em như ánh sáng soi cho đường tình anh không sai lối. Anh xin mãi mãi yêu em trọn đời yêu không oán than, chỉ cần em vui đối với anh vậy thôi. Thì hôm nay từ lúc chúng ta quen nhau cũng như đến khi có tình cảm thì anh mong hôm nay sẽ là một ngày kỷ niệm, và anh xin được cầu hôn gấu của anh, gấu Vân Hồng Vân. Mong là em sẽ chấp nhận cho anh và cùng anh đi đến cuối con đường. Cũng hơi bất ngờ, thật sự là nãy anh làm em rất muốn khóc, phải kiềm chế cảm xúc lại. Từ trước giờ là ảnh chưa có cầu hôn em bao giờ hết đúng không? Dạ chưa, thì em cũng thích một người mà sắp cưới cũng có một người cầu hôn mình như vậy, nhưng mà không nghĩ là anh sẽ làm cho em ngày hôm nay thật là hạnh phúc quá. Đây là chị Tường với Bảo cũng rất bất ngờ, thấy đánh lừa cảm xúc, phải là tặng món quà mà là tặng bài hát. Như vậy là mình thấy rõ ràng là hai bạn thật sự yêu nhau, nhưng mà giống như chị nói lúc nãy là cái đoạn đường phía trước cũng còn rất là nhiều khó khăn. Nắm chặt tay nhau nhé, và sẽ đi đến một cái đám cưới thật là hạnh phúc. Ngay bây giờ thì xin mời hai bạn bước lên phía trước để nhận món quà của chương trình. Rồi, xin giới thiệu với hai bạn, đây chính là vòng quay may mắn của chương trình Yêu Là Cưới. Chúng ta hãy cùng xem chúng ta sẽ có thể nhận được những gì nha. Đầu tiên là một cặp nhẫn cưới đến từ Hưng Phát USA trị giá 18 triệu đồng. Chúng ta cũng có thể nhận được là một suất chụp ảnh cưới trọn gói tại áo cưới Milan trị giá 16 triệu đồng. Chúng tôi còn có một phiếu mua hàng cũng đến từ thương hiệu là Hưng Phát USA trị giá là 3 triệu đồng. Còn có một thẻ xem phim đến từ Cinebox trị giá 1 triệu đồng. Và dĩ nhiên chúng tôi luôn luôn có 4 bình sữa chờ đợi các bạn ở phía trước. Ngày hôm nay tôi rất là hy vọng bạn sẽ là những người đầu tiên, những cặp đôi đầu tiên quay được về những phần thưởng có giá trị đó mà. Cặp này trúng áo cưới được nè, tại hai người đang phân vân không biết là chụp cưới sao biết đó. Biết đâu là áo cưới đẹp xong có tiền đi du lịch nữa đúng không? Rồi, xin mời hai bạn. Tao còn lựa gì nữa? Lựa bình sữa gì? Cầm bình sữa để coi vô được cái gì nè. Ôi qua đi. Xin chúc mừng hai bạn. Như vậy là hai bạn đã nhận được một cặp nhẫn cưới 18 triệu đồng đến từ Hưng Phát USA, và hy vọng rằng đây là cặp nhẫn sẽ đem lại hạnh phúc trọn đời cho hai bạn nha. Quý vị, và bây giờ thì thời lượng của chương trình đã hết. Cát Tường với Quang Bảo xin hẹn gặp lại quý vị trong chương trình của tuần sau, được phát sóng vào lúc 15 giờ thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV7. Và các cặp đôi ngoài kia ơi, nếu như mà các bạn yêu thích chương trình và các bạn đang mong muốn chia sẻ chuyện tình yêu của mình với chúng tôi, thì các bạn đừng ngần ngại mà hãy vào fanpage của chương trình Yêu Là Cưới trên Facebook để đăng ký tham gia các bạn nhé. Và nếu như các bạn mà có bỏ lỡ bất kỳ một chương trình nào thì chúng ta cũng có thể xem lại trên kênh YouTube MCV Media, và hãy nhấn vào cổng subscribe của chúng tôi. Và bây giờ thì xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị.
tôi thích bài vậy đó. Phải chị là bạn gái tôi không? Tại học trò mới lớp 10 mà. Cái biến cố lần đầu tiên của em luôn là em đi ngày chia tay với anh Long luôn. Hồi giờ em không chịu rớt nổi, hồi chia tay đi. Hãy đến với Yêu Là Cưới vào lúc 15 giờ thứ 7 hàng tuần trên HTV7.